nay là nhân ngày đại đoàn kết toàn dân nên là tôi xin tặng các quý vị đại biểu và toàn thể bà con bài thơ là toàn dân đoàn kết. Ngày hội đoàn kết toàn dân, không khí vui mừng nhộn nhịp đón hôn. Ngày hội đoàn kết toàn dân, mỗi đại đoàn kết là đàn tiên cao. Nhớ đời bác dạy năm nào, đoàn kết lớn mạnh càng nhiều thành công. Đàn dân lý đảng lòng trong, khó khăn ấy cũng dễ dàng vượt qua. Đoàn kết tương trợ giúp nhau, xóa đói giảm nghèo hạnh phúc ấm no. Đoàn kết xây dựng thôn quê, đưa nền kinh tế ngày càng đi cao. Mọi người phấn khởi tự hào, dân giàu nước mạnh dạt dào niềm vui. Ngọc hồi ngày 12 tháng 11 năm 2024, cụ bà Lê Thị Tiệp 93 tuổi. Vâng, một bài thơ rất hay của cụ Lê Thị Bà. Xin chào các cụ. Chỉ mong được như bà. Như là giờ sẽ tưởng. Cảm ơn bà.